bên gái ai nấy cũng cười thật tươi. Ngày xuân hoa lá ve màu tươi, muôn sắc thì hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền lên mối duyên trầu cao. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xứng lứa lại vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng, cho đôi vợ chồng nên mối duyên trầu cao. Một người qua xa bà con ơi, nhà trai là hăng hái, bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu về đâu, ta hát khúc tình yêu trong đất ngây trời mây. Bà hai đang nói vô thời gian, tôi tất cả năm hà này là cuối luôn cho cả hàng cáo. Ông tôi cũng đang nói với bà tôi. Hôm nay những sắc nó nói thăm mà đầy. Trăm năm duyên tình vững bền, cùng nhau đi cầu an nhiều chung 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 ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui nhiều cũng yêu tan. Cho nhau môi mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn tình yêu phơi phới. Sáng năm cho đời một tin mừng, bóng tình đầu lòng một bé trai thật là ok. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
lên. Lần săn đôi hôm nay ngày của tôi ta đang hoa trắng đón bước sang thuyền hoa cao ghé mùa lông xôn xao đồng mưa tình tâm mặn nồng xin nhớ đau lòng chúc cho ngày mới chúc đôi giờ tròn lâu dù sống chung say cuộc đời đầm ấm bên nhau lều tranh một mái trước sau chung tình mai sau nắng mưa xa trăm năm hạnh phúc tình ta luôn đậm ngày lần sáng đôi hôm nay ngày của tôi ta đang hoa chào đón bước sang thuyền hoa cao hé mùa đông xôn xao đồng lúa tình anh mang xin lễ cao đời vui chúc cho ngày mới chúc đôi giờ sống chung say cuộc đời lèo tranh một mái trước sau chung tình mai sau nắng mưa sao trong năm hạnh phúc tình ta luôn đậm em ơi ngày này đám cưới của mình hả anh mời này thì đám chú bao muốn về tổ tắm mặt trời ơi đám cưới một đời có một lần thôi anh không biết ai chứ bầu đưa dâu luôn à nghe bầu mà em chịu mình nha vui sao ngày cưới đôi ta yêu quê lòng gió ấm hoa cô dâu chú rể bên nhau ông cô việt mối ngày lần săn đôi Oh, my God.
Rồi. Điểm sau quay một cái nữa đó. Bà nội đã
tâm sân hầm những dục trước là thứ ba. Rồi thứ ba sân cô ra mà cái đó. Xin kính mời chị Chính. Rồi cậu cháu nói vậy nghe thầy chị dùng rượu để ba tôi bà tôi giờ mình nói cổ chung hết đi cậu cháu. Dạ. Mà để cho cái bể không có di động. Vụ là lễ mời, rót mời. Dù chưa uống mà nói như vậy thì trẻ cũng như là nhận đồ quen một chút. Chưa biết bà, các bà đứng nào? Đứng nào vậy ha? Không, chế để tiếp tục. Giờ lo không quý ông đi. Cái gì tất cả chưa làm việc với ba má là ba má rồi cái là bắt đầu cái kinh tục điện tôi cảm nhận là không ra để trong cái lễ ông cúng thì có cái lời ơn đáp lời giá giữa con lớn cha mẹ để nói lên cái công ơn của cha mẹ sẵn mình giữ được cháu đứng lên hôm nay định lễ gì cho cháu. Hồi xưa thì lại thôi chưa bà ba mình vui rồi coi có lửa cháu không chưa biết bà mời đúng rồi mà tốt hôm qua giờ mình làm mãi thôi giờ có tôi hết đi giờ không ai chịu gì đâu mày làm mãi tao luôn. Rượu này là rượu dinh dưỡng tại vì là ông cha mẹ anh xong rồi tôi muốn gửi cái gì quý bác thì hơn đó nói chung là một lần nữa tôi đã lĩnh ý chung vào ở trong này thì để tất cả quý vị chuyên nghiệp đó được trăm năm về mặt và thì bây giờ nấu thì nó đi. Hôm nay ra bà lấy ăn cho con.
đèn xanh vàng tím đẹp là làm sao bướm bay trong trường, đàn chim non véo von ngọn tre thanh màu son áo màu vàng tươi, bà con đến xem mùa cưới chân hài công tay dù hồng, lâu thật lâu mới thấy được một ngày.